Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 15 tháng 12 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Nhật ủng hộ mạnh mẽ Philippines trong vụ tranh chấp với Trung Quốc ở Biển Đông. Liên quan căng thẳng eo biển Đài Loan, cựu Thủ tướng Abe nói Trung Quốc sẽ lao vào chỗ chết nếu tấn công hòn đảo. Cựu quan chức Mỹ khuyên Đài Loan triển khai tên lửa vác vai đến 2.000 đồn cảnh sát sẵn sàng bắn trực thăng xâm lược. Mặt khác, mạng lưới gián điệp giúp Trung Quốc hiện đại hóa quân đội như thế nào? Trung Quốc đáp trả gay gắt khi bị Ngoại trưởng Mỹ tố cáo hung hăng về quân sự kinh tế. Một số tin tức đáng chú ý khác, Ukraine tập trận tấn công thông qua một dự luật khiến Nga tức giận. Pfizer công bố kết quả phân tích mới cho thấy thuốc uống trị Covid-19 hiệu quả gần 90%. Xe bồn phát nổ ở Haiti khiến ít nhất 60 người tử vong. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Trong cuộc điện đàm mới đây với người đồng cấp Philippines Teodoro Locsin, tân Ngoại trưởng Nhật Yoshimasa Hayashi đã khẳng định Tokyo đứng về phía Manila trong cuộc tranh chấp với Bắc Kinh ở Biển Đông. Ông Hayashi cũng bày tỏ ủng hộ phán quyết vào năm 2016 của Tòa án do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn, bác bỏ tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc với hơn 80% Biển Đông và phản đối hành động đơn phương thay đổi hiện trạng khu vực. Đáp lại, ông Locsin nhiệt liệt hoan nghênh việc Tokyo tôn trọng kết quả của tiến trình ngoại giao và lan tỏa thông điệp củng cố trật tự pháp lý trên các vùng biển. Vì Ngoại trưởng Philippines còn nhắc lại tuyên bố của Tổng thống Rodrigo Duterte trong một hội nghị thượng đỉnh rằng không có cơ sở nào quy định trật tự hàng hải một cách công bằng ngoài luật pháp, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Tất cả các quốc gia lớn nhỏ đều phải tuân thủ pháp quyền một cách trung thành và nhất quán, nếu không sẽ có hỗn loạn. Thời gian qua, Biển Đông liên tục dậy sóng với các màn đụng độ giữa Trung Quốc và các nước trong khu vực do tranh chấp chủ quyền biển đảo. Manila cũng không nằm ngoài tầm ngắm của Bắc Kinh. Mới đây, 3 tàu hải cảnh Trung Quốc ngang nhiên phun vào ròng chặn đường 2 tàu tiếp vận của Philippines, ngăn chúng tiếp tế cho các binh lính đồn trú trái phép trên các tàu chiến cũ nát ở bãi cỏ mây thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cảnh báo Bắc Kinh đang tự hủy hoại nếu chuẩn bị xâm lược Đài Loan. Ông cũng nói Đài, Mỹ, Nhật cần phải củng cố năng lực và làm việc cùng nhau để chống lại các hiểm họa an ninh. Ông Abe, người vẫn có sức ảnh hưởng lớn trong đảng Cầm quyền Dân chủ Tự do ở Nhật Bản, đưa ra bình luận trong sự kiện đối thoại an ninh ba bên Đài Loan, Mỹ, Nhật Bản do Đài Bắc tổ chức vào ngày 14 tháng 12. Ông Abe phát biểu, đối với một nền kinh tế khổng lồ như Trung Quốc mà nói, việc phiêu lưu quân sự chẳng khác nào tự diệt mình. Chúng ta phải bắt họ dừng lại sự bành trướng và kiềm chế các hành vi kích động, bắt nạt các nước láng giềng. Ông Abe nhắc lại quan điểm nổi bật của mình, đó là mối đe dọa với an ninh và dân chủ của Đài Loan sẽ tạo ra thử thách nghiệt ngã với tất cả chúng ta, đặc biệt là Nhật Bản. Cựu Thủ tướng kêu gọi Nhật, Mỹ, Đài phải nỗ lực xây dựng năng lực trên mọi miền chiến thuật, trên mặt biển, dưới đại dương, trên bầu trời và ngoài không gian. Ông Abe cảnh báo, đừng quên rằng sự yếu đuối chỉ khiến đối thủ muốn ra tay kích động. Ông Abe nhắc đi nhắc lại các di sản trong nhiệm kỳ của mình. Tôi đã nỗ lực hết sức để vực dậy quan hệ đồng minh với Mỹ, mở rộng phạm vi từ châu Á, Thái Bình Dương sang Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, đồng thời thiết lập nhóm bộ tứ Kim Cương. Trước đó vào ngày 1 tháng 12, ông Abe nói rằng an nguy của Đài Loan cũng ảnh hưởng trực tiếp đến an nguy của Liên minh Mỹ-Nhật. Làm rõ nhận định này, ông Abe vào hôm thứ Hai phát biểu trên truyền hình. Nếu Trung Quốc tấn công tàu Mỹ chi viện cho Đài Loan, bấy nhiêu đó là đủ để Nhật Bản thực hiện quyền phòng vệ tập thể, hay nói cách khác là tham gia vào giao tranh. Ông Abe cho biết, đảo Yonaguni ở cực Tây Nhật Bản chỉ cách Đài Loan khoảng 110 km. Vì vậy, nếu điều gì xảy ra ở Đài Loan, chắc chắn sẽ tạo nên tình huống nghiêm trọng đối với an ninh và hòa bình nước Nhật. Cựu Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Robert O'Brien ngày 14 tháng 12 khuyến khích Đài Loan mua thêm nhiều hệ thống vũ khí tối tân của Mỹ, đồng thời cải thiện lực lượng dự bị để phòng thủ tốt hơn nếu Trung Quốc xâm lược. Ông O'Brien cho rằng Bắc Kinh liên tục cản bước Đài Loan tham gia vào Liên Hợp Quốc, hơn nữa còn cô lập Đài Loan trên trường quốc tế, bằng cách chiêu dụ các đồng minh của hòn đảo cắt đứt quan hệ và chuyển sang bắt tay với Trung Quốc. Gần đây, đất nước Trung Mỹ Nicaragua đã hành động như vậy, khiến Đài Bắc chỉ còn lại 14 đồng minh trên toàn thế giới. Cựu quan chức Mỹ cho rằng những nỗ lực cô lập Đài Loan là một phần trong chiến lược lớn hơn của Bắc Kinh để nắm quyền kiểm soát và thống trị, kế đó sáp nhập hòn đảo bằng vũ lực. Ông O'Brien cho rằng có nhiều thứ Đài Loan nên làm để nâng cao phòng vệ. Đầu tiên và quan trọng nhất, Đài Loan cần thuyết phục Lầu Năm Góc chuyển giao thêm nhiều tên lửa diệt hạm. Đó là những tên lửa có thể phóng từ đất liền hay trên biển, tầm bắn 100 hải lý. Với số lượng đủ nhiều, chúng sẽ đe dọa bất kỳ lực lượng tấn công đổ bộ nào của Trung Quốc, cựu cố vấn an ninh Nhà Trắng nhấn mạnh.
Đài Loan cũng nên trang bị thủy lôi Quick Strike rải từ trên không, có thể dùng để phong tỏa các vùng biển, cản đường xâm chiếm của lực lượng tấn công đổ bộ Trung Quốc. Đài Loan cũng nên mua thêm tên lửa phòng không vác vai Stinger và dự trữ chúng ở 2.000 đồn cảnh sát khắp hòn đảo, nhằm sẵn sàng với bất kỳ phi đội trực thăng nào của Trung Quốc, theo lời khuyên của ông O'Brien. Ngoài ra, Đài Loan phải cải thiện lực lượng dự bị cũng như đảm bảo lực lượng dân phòng có thể cầm súng khi cần thiết để bảo vệ an ninh của hòn đảo tự trị. Bên cạnh đó, ông O'Brien kêu gọi chính phủ Mỹ, Nhật và nhiều nước khác ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương phải hợp tác với Đài Loan. Cựu quan chức cho biết vô cùng phấn khởi khi nhìn thấy các nước nhỏ như Litva và Somalia cũng đứng lên chống lại sự bắt nạt của Trung Quốc để sát cánh cùng mặt bè Đài Loan. Về những đề xuất của ông O'Brien, có một số điểm mà giới chức hòn đảo cảm thấy không phù hợp. Lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính nói rằng không thể triển khai tên lửa Stinger đến đồn cảnh sát vì hệ thống vũ khí này vô cùng nguy hiểm, không nên giao cho nhân sự chưa được huấn luyện nghiêm ngặt. Trung Quốc thần tốc hiện đại hóa quân đội là nhờ nhiều nguyên nhân khác nhau, bao gồm đánh cắp dữ liệu bí mật quân sự của nước ngoài, theo truyền thông Mỹ mới đây cho biết. Vào tháng 11, một tòa án liên bang Mỹ đã buộc tội Gia Xuân Su về hành vi gián điệp. Bị cáo vốn là một giám đốc cục 6 tỉnh Giang Tô thuộc Bộ An ninh Quốc gia MSS, cơ quan tình báo chính của Trung Quốc. Theo tờ Insider, vụ án cho thấy Trung Quốc đã tìm cách thâu tóm các bí mật trong ngành công nghiệp quốc phòng để đẩy nhanh phát triển năng lực quân sự. Bắc Kinh đã cài cắm mật vụ để thu thập tin tình báo về quân sự và kinh tế từ Mỹ và nhiều nước khác trên thế giới. Một trong những nhân vật tình báo Trung Quốc bị Mỹ chú ý là Gia Su. Giới chức phản gián Mỹ sau đó đã dụ Su rời khỏi Trung Quốc năm 2018, sau đó bắt giữ và dẫn độ ông ta về Mỹ, xét xử về hành vi đánh cắp công nghệ động cơ tiêm kích tàng hình tiên tiến, thứ mà quân đội Trung Quốc vẫn chưa phát triển được. Vụ án chỉ là một trong hàng loạt chiến dịch nội gián mà Bắc Kinh thực hiện để lấy được bí mật quân sự từ Mỹ và đồng minh, thậm chí từ Nga. Tất cả giúp quân đội Trung Quốc mở rộng kho đạn dược và phát triển được nhiều loại vũ khí tinh vi. Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 14 tháng 12 cáo buộc Washington kích động gây chia rẽ sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken chỉ trích về những hành động hung hăng của Bắc Kinh ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Cụ thể, trong chuyến thăm đầu tiên đến Indonesia, trên cương vị Ngoại trưởng Mỹ, ông Blinken đang nỗ lực tìm kiếm và củng cố quan hệ với các nước châu Á, đề nghị hợp tác về phòng vệ và tình báo để chống lại những hành vi đáng lo ngại của Trung Quốc. Phát biểu ở trường đại học Indonesia, Ngoại trưởng Blinken tố cáo hàng loạt hành động ngang ngược của Bắc Kinh, bao gồm tuyên bố các vùng biển mở là của mình, làm xói mòn thị trường tự do thông qua các công ty con thuộc tập đoàn nhà nước, chối bỏ hàng xuất khẩu và bẻ gãy thỏa thuận với những quốc gia mà Bắc Kinh không đồng ý với chính sách của họ. Các nước trên khắp khu vực mong muốn loại hành vi cư xử này phải chấm dứt và Mỹ cũng muốn như vậy. Ông Blinken nói thêm, Washington quyết tâm đảm bảo tuần hành tự do hàng hải trên Biển Đông, đồng thời cáo buộc Bắc Kinh đe dọa sự lưu thông của khối lượng hàng hóa trị giá hơn 3.000 tỷ đô la mỗi năm ở tuyến đường biển cực kỳ quan trọng và bận rộn này. Đáp trả những bình luận của ông Blinken, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho rằng Mỹ nên thúc đẩy hợp tác ở khu vực thay vì kích động chia rẽ và làm gia tăng khả năng xung đột chạm trán. Dù nêu yêu sách chủ quyền phi lý trên Biển Đông và tăng cường dọa nạt Đài Loan, nhưng Trung Quốc cũng luôn tố cáo Mỹ can thiệp và làm xói mòn sự ổn định của châu Á. Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có cuộc gặp trực tuyến trong hôm nay ngày 15 tháng 12, Điện Kremlin cho biết. Theo đó, hai nhà lãnh đạo sẽ thảo luận các vấn đề về thế giới, trong đó có tình hình căng thẳng biên giới Nga-Ukraine, cũng như luận điệu hiếu chiến của Mỹ và khối liên minh NATO. Ngoài ra, theo phát ngôn viên Điện Kremlin, Dmitry Peskov, hai bên dự kiến trao đổi về mối quan hệ song phương với các chủ đề nghị sự như hợp tác trong lĩnh vực năng lượng, công nghệ cao và đầu tư thương mại. Lần gặp nhau gần đây nhất của họ là vào tháng 6 năm nay, cũng qua hình thức truyền hình trực tuyến. Cuộc gặp giữa ông Tập và ông Putin diễn ra sau khi nhóm 7 nền kinh tế hùng mạnh nhất thế giới G7 cuối tuần qua tuyên bố lên án hành động tập trung lực lượng quân sự của Nga gần biên giới Ukraine. Trung Quốc dù không phải là thành viên của G7 nhưng cũng trở thành chủ đề chính trong cuộc họp bàn. Bộ Quốc phòng Nga hôm 14 tháng 12 cho biết lực lượng hạm đội Biển Đen của nước này đang theo dõi khinh hạm được trang bị tên lửa dẫn đường Ovus của Hải quân Pháp, ngay khi nó đi vào Biển Đen từ eo biển Bosphorus. Trước đó, trong các ngày 8 và 9 tháng 12, các chiến cơ Pháp cũng bị Nga theo dõi sát sao khi thực hiện nhiệm vụ của NATO trong không phận quốc tế trên Biển Đen. Hiện căng thẳng Đông Tây đang ngày một leo thang trong bối cảnh Mỹ, các nước phương Tây và Ukraine lo ngại Moscow sẽ tiến hành một cuộc xâm lược Kiev sau động thái dàn quân khắp biên giới với nước láng giềng. Tuy nhiên, phía Nga đã bác bỏ mọi cáo buộc. Quân đội Ukraine đã tập trận ở khu vực Luhansk vào ngày 14 tháng 12. Theo nội dung tập trận, các binh sĩ Ukraine tiến hành lắp ráp một cây cầu phao để đưa xe thiết giáp vượt sông Aida, xông lên tấn công kẻ địch.
Cầu phao dài 76 m được giữ vững trong vòng 40 phút, khoảng 100 binh sĩ và 30 phương tiện quân sự tham gia vào cuộc diễn tập. Phó tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine Mikhailo Rabadny cho biết, giữa căng thẳng leo thang với Liên bang Nga, chúng tôi luôn sẵn sàng chiến đấu. Quốc hội Ukraine cũng vào hôm 14 tháng 12 đã thông qua dự thảo luật cho phép binh sĩ nước ngoài tham gia tập trận quân sự trên lãnh thổ Ukraine, một động thái chắc chắn khiến Nga tức giận. Ukraine dự kiến tổ chức 10 cuộc tập trận tăng cường vào năm sau. Dù không phải là thành viên NATO, Ukraine đã gia tăng hợp tác quân sự với khối liên minh giữa nhiều lo ngại về chiến tranh tổng lực với Nga ở vùng biên giới. Kiev đã cáo buộc Moscow điều chuyển 100.000 binh sĩ dọc biên giới chung. Điện Kremlin khẳng định hành động của họ nhằm tự vệ và có quyền chuyển quân đến bất kỳ đâu trên lãnh thổ mà họ thấy phù hợp. Chuyển sang thông tin về hãng dược Pfizer. Ngày 14 tháng 12, hãng dược này cho biết, theo kết quả phân tích cuối cùng, thuốc kháng virus điều trị COVID-19 của hãng đạt hiệu quả gần 90% để ngăn trường hợp nhập viện và tử vong ở các bệnh nhân nguy cơ cao. Dữ liệu phòng thí nghiệm gần đây cũng cho thấy thuốc đạt hiệu quả tốt chống lại biến chủng mới Omicron, hiện đang lây nhanh trên thế giới. Vào tháng trước, hãng dược Mỹ nói thuốc uống trị COVID-19 có hiệu quả 89% để ngăn ca nhập viện và tử vong so với giả dược. Dựa trên kết quả phân tích tạm thời trên khoảng 1.200 người tham gia thử nghiệm, trong số liệu mới nhất công bố ngày 14 tháng 12, Pfizer đã thử nghiệm thêm với 1.000 người nữa. Phản hồi về kết quả mới đây, Tổng thống Joe Biden cho biết chính phủ Mỹ đã đặt hàng đủ thuốc từ Pfizer để chữa trị cho 10 triệu người Mỹ. Trong thử nghiệm, không ai dùng thuốc Pfizer tử vong, trong khi nhóm dùng giả dược có 12 ca tử vong. Thuốc Pfizer được dùng kết hợp với thuốc kháng virus Ritonavir cũ hơn, uống ngày 2 lần trong vòng 5 ngày sau khi biểu hiện triệu chứng COVID-19. Nếu được cấp phép sử dụng, thuốc mới của Pfizer dự kiến bán ra thị trường với tên là Palovix. Pfizer trước đó cũng công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2, cho thấy thuốc uống giảm 70% nguy cơ nhập viện đối với người trưởng thành có nguy cơ bình thường, bao gồm người dễ tổn thương nhưng đã tiêm vaccine. Con số thống kê 70% không quá lớn, tuy nhiên Pfizer nói đó là tín hiệu tích cực, giảm được nhiều nguy cơ bệnh nghiêm trọng. Pfizer đã nộp dữ liệu lên Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA để xin cấp phép sử dụng khẩn cấp. Hiện Mỹ chưa cấp phép sử dụng loại thuốc uống điều trị COVID-19 nào. Hãng Merck đã yêu cầu cấp phép khẩn cấp thuốc uống Monopiravir. Tuy nhiên, loại thuốc này chỉ ngăn ca nhập viện và tử vong ở bệnh nhân nguy cơ cao vào khoảng 30%. Một số nhà khoa học cũng bày tỏ lo ngại về tiềm ẩn nguy cơ thuốc dùng cho sản phụ có thể dẫn tới dị tật bẩm sinh hoặc có thể khiến virus đột biến. Trong khi đó, thuốc của Pfizer hoạt động theo cách khác. Nó thuộc nhóm thuốc gọi là chất ức chế protein, hiện được dùng để điều trị HIV, viêm gan C và các loại virus khác. Với gần 50.000 ca nhiễm mỗi ngày, Pháp ngày 14 tháng 12 thông báo làn sóng dịch COVID-19 thứ 5 ở nước này đã chạm đỉnh. Hãng Reuters trích lời Bộ trưởng Y tế Olivier Véran cho biết, Bộ vẫn tiếp tục theo dõi về xu hướng tiếp theo của đợt dịch này. Trong 7 ngày tính tới thứ Hai ngày 13 tháng 12, trung bình số ca mắc COVID-19 của Pháp là gần 48.900 trường hợp. Đây là mức cao nhất trong hơn một năm qua. Trong khi đó, số ca nhập viện đã lên tới hơn 14.500 ca, kỷ lục kể từ ngày 5 tháng 6. Trong bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan nhanh chóng, chính phủ Pháp dự tính sẽ thắt chặt kiểm soát đối với du khách đến từ Anh. Theo yêu cầu hiện nay, Pháp yêu cầu du khách từ Anh phải có kết quả xét nghiệm âm tính tối đa 48 giờ trước khi nhập cảnh vào nước này. Trước đó, vào ngày 13 tháng 12, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã xác nhận ca tử vong đầu tiên liên quan đến biến thể Omicron tại nước này. Giới chức Haiti ngày 14 tháng 12 tìm kiếm các nạn nhân sau khi một xe tải chở xăng phát nổ ở thành phố Cap Haïtien khiến ít nhất 60 người chết. Nhiều báo cáo nói rằng cư dân tìm cách lấy xăng từ phương tiện trước khi nó phát nổ. Hàng trăm người vẫn ở lại xung quanh hiện trường vụ nổ tối ngày 13 tháng 12, bao gồm các cư dân bàng hoàng tìm kiếm người thân, nhiều ngôi nhà bị hủy hoại. Trước đó, xe tải bị lật khi muốn tránh một người đi mô tô. Tình trạng thiếu nhiên liệu đã gây khủng hoảng ở Haiti suốt nhiều tháng qua, khiến người dân tuyệt vọng muốn có xăng dầu bằng mọi giá. Thủ tướng Ariel Henry đã đến bệnh viện địa phương, nơi hầu hết nạn nhân được điều trị. Ông nói, chúng ta vô cùng đau lòng khi quá nhiều người bị thương, nhiều người đã tử vong. Hiện con số thương vong vẫn chưa rõ. Chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc WFP cho biết hầu như tất cả người dân Afghanistan không có đủ ăn và nền kinh tế suy yếu dưới sự cầm quyền của Taliban có thể khiến tình hình ngày càng tồi tệ hơn vào năm tới. Các cuộc khảo sát của WFP ước tính 98% người Afghanistan không đủ ăn, cứ 10 gia đình thì có 7 hộ phải nhờ cứu trợ lương thực, điều này đẩy họ vào cảnh nghèo đói hơn. Việc rút viện trợ nước ngoài đột ngột sau chiến thắng của Taliban vào tháng 8 đã khiến nền kinh tế mong manh của Afghanistan trên bờ vực sụp đổ, với giá lương thực, nhiên liệu và các nhu cầu cơ bản khác tăng chóng mặt, ngoài tầm với của nhiều người. WFP đã hỗ trợ lương thực cho 15 triệu người Afghanistan trong năm 2021, với 7 triệu người được giúp đỡ chỉ trong tháng 11. Năm tới, họ có kế hoạch tăng cường hỗ trợ cho 23 triệu người trên tất cả các tỉnh ở Afghanistan.
Người phát ngôn của WFP Thomson Phiri phát biểu, chúng tôi không thể lãng phí bất cứ giây phút nào. Giám đốc WFP ở Afghanistan đã mô tả tình hình rất nghiêm trọng. Cô ấy nói rằng đó là một trận tuyết lở tràn lan và tàn khốc của đói nghèo. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!